Từ thời xa xưa, khi nhân loại còn đang trong thời kỳ mông muội, chúng ta đã luôn phải đấu tranh với thiên nhiên, với cuộc sống để tồn tại. Trong những cuộc đấu tranh đó, phải trả giá bằng công sức, vật chất và thậm chí cả xương máu. Đổi lại đó là những kinh nghiệm tích lũy qua các thế hệ. Một nhu cầu nảy sinh ra ngay từ thời tiền sử của loài người, đó là làm thế nào để truyền lại những kinh nghiệm đó sang đời sau. Cách dễ nhất đó là truyền miệng. Tuy nhiên việc truyền miệng dễ gây sai lệch và mất mát thông tin quá nhiều, không có quy chuẩn nên trở nên kém hiệu quả. Vì thế những cuốn sách đã ra đời. Sách chính là đúc kết những kiến thức, kinh nghiệm qua nhiều đời, ở nhiều lĩnh vực giúp nhân loại tiến bộ. Tuy nhiên cũng có những cuốn sách không chỉ truyền đạt kinh nghiệm, kiến thức, mà còn ẩn chứa trong đó những bí mật huyền ảo. Mục đích của những cuốn sách này chưa rõ ràng và đến ngày nay chưa thể giải thích được. Một trong số đó là cuốn kinh có tên là Kinh của Quỷ Dữ. Một cuốn sách chứa hàm lượng kiến thức đồ sộ. Một cuốn sách mà cách tạo ra nó thật rùng rợn. Một cuốn sách mà gây tai ương cho những nơi lưu trữ nó. Vậy Kinh của Quỷ Dữ là gì? Hãy cùng tìm hiểu qua video này. Vào thế kỷ 13, châu Âu đang chìm trong bóng tối của đêm trường Trung Cổ. Đây là khoảng thời gian kéo dài nhiều thế kỷ trong sự suy thoái về kinh tế, đạo đức và xã hội. So với những thành tựu vĩ đại thời Hy Lạp, La Mã trước đó, Trung Cổ có đóng góp rất ít và hạn chế cho lịch sử châu Âu lẫn nhân loại. Tại xứ Bohemia thuộc Cộng hòa Séc ngày nay, có một tu viện với rất nhiều thầy tu sùng đạo. Một trong số đó chính là vị tu sĩ có cái tên Hermann de Gilu. Lần nọ ông ta lỡ lầm phá vỡ lời thề của một người tu hành. Vì vậy, Hermann đã bị các tu sĩ phạt sống trong ngục tối cả cuộc đời còn lại. Quá hoảng sợ trước án phạt nặng nề này, ông đã phải cầu xin viết một cuốn sách sẽ làm cả tu viện rạng danh. Cuốn sách chứa đựng tất cả những kiến thức của nhân loại. Hội đồng xét xử chấp thuận nhưng ra yêu cầu thời hạn để hoàn thành cuốn sách ấy chỉ trong một đêm duy nhất. Đây là điều hoàn toàn bất khả thi. Trong tuyệt vọng, vị tu sĩ đã quỳ xuống và cầu xin Chúa giúp đỡ nhưng không nhận được lời hồi đáp. Không còn cách nào khác, ông đã nhắc đến tên quỷ Satan. Lạ thay, con quỷ xuất thân từ một thiên thần sa ngã lại hiện ra. Nó đã đồng ý giúp Hermann nhưng với một điều kiện, ông ta phải chấp nhận bán linh hồn cho quỷ dữ. Quả nhiên ngay sáng hôm sau, một cuốn sách đồ sộ hàm chứa nhiều thông tin đã hoàn thành. Chưa kể kích thước của cuốn sách vô cùng lớn và có nhiều hình vẽ rất phức tạp. Tất cả hội đồng xét xử tỏ ra kinh ngạc trước sự kiện này. Và cuốn sách được đặt với cái tên Codex Gigas. Theo tiếng Latin có nghĩa là cuốn sách khổng lồ. Số phận của tu sĩ Hermann sau này không được nhắc đến nữa, nhưng số phận của cuốn sách thì lại rất ly kỳ. Codex Gigas có chiều dài lên đến 92 cm, chiều rộng 50 cm và chiều dày 22 cm. Trọng lượng cuốn sách lên tới 75 kg và cần ít nhất 2 người lớn mới nhấc nó lên được. Tổng cộng cuốn sách có 312 trang, nhưng theo các dấu vết để lại thì dường như có 8 trang đã bị xé bỏ không rõ nguyên nhân. Các nhà nghiên cứu suy đoán cuốn sách gốc ban đầu có 320 trang. Hơn một nửa số trang của Codex Gigas là các bản chép tay của Kinh Cựu Ước và Tân Ước bằng tiếng Latin. Ngoài ra cuốn sách là tổng hợp của kiến thức trong nhiều lĩnh vực như lịch sử, chính trị, y học, giải phẫu và còn có cả cách thi triển các phép thuật huyền bí. Các trang trong Codex Gigas được vẽ những hình trang trí khá cầu kỳ. Chưa kể có hẳn riêng một trang sách chỉ để dành riêng vẽ hình quỷ Satan có mặt mũi đáng sợ và tư thế hai tay giơ lên trời. Tương truyền rằng tu sĩ Hermann đã dành trang này để tri ân sự giúp đỡ của Satan để hoàn thành cuốn sách. Tất nhiên, nhiều học giả và nhà nghiên cứu thời hiện đại không tin vào việc một cuốn sách đồ sộ, phức tạp như Codex Gigas lại hoàn thiện chỉ sau một đêm. Tuy nhiên sự thực là hành trình cuốn sách rất kỳ lạ. Đó là lý do vì sao nó còn được gọi với cái tên Kinh của Quỷ Dữ. Chuyện kể rằng, sau khi được viết xong, Codex Gigas được lưu trữ tại tu viện Bohemia nơi tu sĩ Hermann từng bị giam cầm. Nhưng được một thời gian thì tu viện bị cháy rụi. Cuốn sách sau đó được chuyển sang tu viện Benedictine ở vùng Ivanov cũng thuộc Cộng hòa Séc ngày nay. Tuy nhiên như một điểm gở, tu viện Benedictine bỗng rơi vào khó khăn tài chính. Các tu sĩ phải rời đi để tìm nơi khác và họ phải bán Codex Gigas sang cho một tu viện khác ở vùng Braumov. Tuy nhiên nơi ở mới của cuốn sách không thể thoát khỏi lời nguyền khi cũng lâm vào khó khăn tài chính tương tự. Người ta đã bắt đầu nghi ngờ sự mờ ám và ảnh hưởng xấu của cuốn sách này. Trải qua vài trăm năm lưu lạc qua nhiều tu viện, cuốn sách đã đến được đô thành Praha phồn hoa, trung tâm của vương quốc Bohemia. Lúc này nơi đây vẫn thuộc quyền kiểm soát của thánh chế La Mã. Các tu sĩ tại Praha rất ấn tượng bởi những hình trang trí vô cùng công phu, lượng kiến thức đồ sộ và kích thước ấn tượng của Codex Gigas. Rất nhiều quan chức quý tộc đã ghé thăm để được tận mắt chiêm ngưỡng và sờ vào tác phẩm nghệ thuật này. Cảm thấy đây là một vật phẩm vô giá, dưới lãnh đạo của đô thành Praha đã quyết định dâng cuốn sách lên hoàng đế của thánh chế La Mã lúc đó là Rudolf đệ nhị. Nắm trong tay quyền lực tột đỉnh khi đứng đầu một quốc gia hùng mạnh, nhưng Rudolf đệ nhị lại là vị vua bất tài.
Tuy không đến nỗi là một kẻ hôn quân nhưng ông ta đã gây ra các hậu quả nặng nề. Người ta đồn rằng ngay sau khi được tặng cuốn sách Codex Gigas, sự nghiệp của Rudolf đệ nhị đi xuống. Ông bị đánh giá là kẻ cai trị bất lực, dẫn đến cuộc chiến tranh 30 năm giữa các cường quốc châu Âu vào đầu thế kỷ 17. Cuối đời Rudolf đệ nhị bị phát điên và buộc phải nhường ngôi cho người khác. Cuộc chiến tranh 30 năm bắt đầu vào năm 1618 kéo theo rất nhiều quốc gia như Pháp, Anh, Hà Lan, Thụy Điển, Thánh chế La Mã, Tây Ban Nha và Đế quốc Áo. Đây trên danh nghĩa là cuộc chiến tranh tôn giáo giữa đạo Tin lành và Công giáo Roma. Khi cuộc chiến dần đi vào hồi kết, Thánh chế La Mã gần như đã bị thất bại. Quân đội Thụy Điển càn quét qua thành phố Praha và phá hủy nhiều công trình tại nơi đây. Họ lùng sục các kho tàng của nhà vua Rudolf đệ nhị và thu được nhiều chiến lợi phẩm, trong đó có cuốn kinh của quỷ Codex Gigas. Cuốn sách sau đó được chuyển về thủ đô Stockholm để lưu trữ. Và suốt 3 thế kỷ nó đã nằm trong thư viện hoàng gia của Thụy Điển. Nhưng trong 300 năm ấy, đã có rất nhiều chuyện xảy ra. Năm 1697, thư viện hoàng gia của Thụy Điển bị bốc cháy dữ dội. Rất nhiều tác phẩm quý giá bị thiêu rụi, nhưng riêng cuốn kinh của quỷ thì bình an vô sự. Người ta kể lại rằng, vào hôm đó, người ta đã vứt cuốn sách khổng lồ từ trên cao xuống qua cửa kính để tránh cho nó bị thiệt hại. Nhiều người bị thương sau nỗ lực đó. Còn cuốn Codex Gigas cũng bị hư hại một vài trang. Cho đến năm 2007, cuốn sách được Thụy Điển trao trả cho Cộng hòa Séc, nơi nó ra đời. Vậy là sau đúng 359 năm, Codex Gigas đã chính thức trở về quê hương và yên vị tại đó cho tới ngày nay. Một số nhà nghiên cứu cho rằng câu chuyện bí ẩn về việc nhờ quỷ Satan viết sách là hoàn toàn hư cấu. Nó bắt nguồn từ dòng chữ Hermann Inclusis được ghi trong cuốn Codex Gigas. Trong đó, từ Inclusis được cho là nói về một hình phạt khủng khiếp, nhưng nghĩa đúng của nó phải được dịch là ẩn giật. Vì thế không phải là một tu sĩ tên Hermann viết sau một đêm mà đó là một công trình được thực hiện qua hàng chục năm. Những nét chữ và hình vẽ tương đối giống nhau chứng minh rằng cuốn sách chỉ do một người viết. Rất có thể đó là một vị tu sĩ sống ẩn giật đã dành cả cuộc đời mình để chép lại kinh thánh và tập hợp một số kiến thức khoa học khác vào Codex Gigas. Còn vì sau xen giữa các dòng kinh thánh lại có một trang dành riêng cho quỷ Satan thì cho tới nay vẫn là bí ẩn. Và lời nguyền cuốn kinh của quỷ gây ra cho những nơi lưu trữ nó vẫn chưa có lời giải. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thích hãy cho mình một like, subscribe và bấm chuông để không bỏ lỡ bất kỳ sản phẩm nào của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.